Chào các bạn, Valentine này Hà không va lung tung cùng ai, mà sẽ ngồi kể cho các bạn nghe một câu chuyện tình yêu hài hước, lãng mạn nhé. Bộ phim nói về một cô giáo xấu xa. Elizabeth Hansi, người sở hữu đầy đủ phẩm chất của một giáo viên tồi tệ, vô trách nhiệm với học sinh, yếu kém về chuyên môn sư phạm, ganh tị với đồng nghiệp. Chỉ có một chuyên môn mà cô giáo Elizabeth tài giỏi là mồi chài các chàng trai đại gia giàu có để đào mỏ. Cô nàng đang hẹn hò cùng một phú nhị đại và sẽ sớm kết hôn cùng chàng. Chào các cưng, mai chị đi lấy chồng nhá. Cô từ biệt đồng nghiệp trong trường rồi đến nhà bạn trai. Nhưng hỡi ôi, đời không như là mơ. Anh bạn trai đã sớm thu dọn hành lý giúp cô, và đang có ý định tiễn cô ra khỏi nhà theo yêu cầu của mẹ mình. Bà không đồng ý cuộc hôn nhân này vì cho rằng tóc vàng không yêu con trai bà thật lòng, mà chỉ đến vì cái mỏ vàng ăn ba đời chưa hết của gia đình anh. Chết thật chứ. Khoai củ vàng dòng 24 carat sắp dâng đến miệng mà không được ăn. Nàng cố vất vát với vị phụ huynh lớn tuổi rằng nàng yêu chàng thật lòng. Yêu chứ gì? Ok. Vậy còn mấy ngày nữa là đến sinh nhật chồng sắp cưới của con. Vãi cả hàng họ. Elizabeth thậm chí còn không nhớ ngày sinh nhật của hôn phu mình. Vậy thì dẹp hết, còn cưới xin gì nữa. Anh bạn trai nhất quyết chia tay. Thế là mong ước đổi đời của nàng vỡ tan như bong bóng xà phòng. Không xu dính túi. Nàng quay lại với nghề gõ đầu trẻ tại một ngôi trường nhỏ. Buổi đầu đi làm, tóc vàng đã không yên phận. Cô sẵn sàng tay đôi với ma cũ Amy khi nghĩ rằng cô ấy đang cà khịa mình. Trong giờ ăn trưa, Elizabeth khẳng định với cô bạn đồng nghiệp to béo rằng cô nhất quyết sẽ tóm được một chàng trai giàu có và sớm từ bỏ công việc nhàm chán này. Để thực hiện cho được kế hoạch, hàng đêm, cô lê la tại các quán bar, nơi có thể tìm thấy một vài anh chịu chơi, chịu chi, nhà mặt phố, bố làm to. Đây rồi, một em chin đã vào tầm ngắm. Cô nàng bắt đầu giở trò mèo tán tỉnh anh chàng. Nhưng ngay sau khi phát hiện ra tiền trong túi anh ta không dày như cô đã nghĩ, nàng tiễn anh bay màu. Lại một đêm sôi hỏng, bỏng không. Cô thất thểu ra về rồi lên giường đi ngủ. Bà mẹ nó, đến ngủ thôi nó cũng khó. Thế là sáng hôm sau cô giáo mắt thâm đến lớp mở tivi, và lệnh cho lũ trẻ cày view YouTube cho Hà Châu. Trong khi cô nằm dài trên bàn ngái ngủ. Ngủ no mắt rồi thì cô giáo xuống căn tin ăn no một bụng. Tại căn tin, cô gặp Russell, một giáo viên cùng trường. Anh cơ bắp này số nhọ, đẹp mã nhưng chỉ là một giáo viên thể dục quèn nên nàng không thèm để ý. Trên đường về lớp nàng tia thấy một anh chàng đẹp trai khoai to, với chiếc đồng hồ đắt đỏ còn hơn cả chiếc mà Khoa Phác đang mang. Chắc hẳn là một anh chàng có điều kiện. Cô phi đến làm quen. Hóa ra anh tóc xoăn này là Scott, cũng là giáo viên của trường này. Bắt chuyện cùng anh ý, cô biết rằng anh đang pha, Valentine này anh không va lung tung cùng ai. Anh còn cho cô xem ảnh người yêu cũ. Đúng thật là một con quái vật ba đầu xinh đẹp. Biết tính chàng thích ăn dưa hấu. Muốn được nhồi quả cùng chàng, cô quyết tâm tìm đến bác sĩ, nhờ bác cài bom vào người. Đơn giản thôi, chỉ cần bỏ ra 9.000 đô la là xong ngay. Nhưng tôi e là sau khi làm xong, với 2 quả tạ trên người, cô không bao giờ có thể ngẩng cao đầu mà sống được nữa. Còn hơn cả Taliban, cô nàng vẫn nhất quyết muốn ôm bom tự sát mới chịu. Elizabeth làm gì có nhiều tiền như thế. Cô gọi điện hỏi vay tiền khắp nơi nhưng không ai cho mượn. Vì nàng mượn xong thường hay bị mất trí nhớ, tạm thời hiếm khi hoàn lại tiền cho bạn. Hôm sau, một học sinh cho cô giáo tóc vàng biết một thông tin hấp dẫn rằng nhà trường sắp tổ chức một buổi rửa xe kiếm tiền để quyên góp từ thiện. Năm ngoái trường đã kiếm được những 6.000 đô la. Cũng như mọi năm, cô giáo Amy sẽ hướng dẫn các học sinh đi làm việc đó. Nhận ra đây là một cơ hội kiếm tiền nâng bom, cô giáo xấu xa đến thẳng phòng thầy hiệu trưởng. Sau một hồi la liếm, ông thầy cô đã giành được vị trí thủ lĩnh cọ xe từ Amy. Rồi ngày hội rửa xe cũng đến. Cô giáo ra sức cọ xe trong bộ đồ ngắn hết mức có thể. Chương trình rửa xe từ thiện bị cô biến thành show diễn sexy. Cửa hàng của cô đã thu hút được rất nhiều người và cô kiếm được bộn tiền từ đó. Cô cũng không có ý định nộp lại cho trường mà cất luôn vào túi riêng. Ngay khi hay tin, Amy sốt sắn phắng ngay vào nhà vệ sinh nơi thầy hiệu trưởng đang thăng hoa, lập tức tố cáo. Ông thầy lúc này bỏ ngoài tai mọi lời Amy nói mà chỉ muốn tập trung vào công việc chuyên môn của mình. Công cuộc nâng bom chưa xong thì hỡi ôi. Tại buổi tiệc của trường, Scott thú nhận anh thích Amy. Nghe điều này Elizabeth hoàn toàn gục ngã. Cô ấy cảm thấy rất tồi tệ. Cô giáo xấu xa gặp thầy thể dục Russell, cả hai nói chuyện rất lâu và cô chợt nhận ra rằng Russell không tệ như cô nghĩ. Cả hai cũng khá là hợp nhau. Ước mơ đào mỏ không thể bị tắt ở đây. Muốn tăng cơ hội thành công, tóc vàng phải nhanh chóng tìm đủ tiền để nhồi bom vào người, là một giải thưởng hơn 5.000 đô dành cho giáo viên lớp nào có học sinh học giỏi nhất trường. Lại một cơ hội kiếm tiền mới. Cô giáo xấu xa bắt đầu dạy học một cách nghiêm túc. Nhưng vì Elizabeth đã không dạy học sinh cả năm nay,
Vì vậy không có học sinh nào của cô có thể đứng đầu. Quyết không từ bỏ, cô lập một kế hoạch để đưa học sinh của mình lên top 1 trending của trường. Hóa trang thành một phóng viên hấp dẫn, cô giáo đến gặp vị giáo sư ra đề. Đu đẩy một hồi ông giáo ẵm luôn cô về văn phòng của mình. Cơ hội đã đến, tóc vàng lén bỏ thuốc vào ly rượu của ông thầy, rồi nhanh tay đánh cắp tờ đáp án của bài kiểm tra. 1 tháng sau, kỳ thi kết thúc. Các học sinh dưới sự dìu dắt tào lao bí đao của cô giáo xấu xa đã giành được vị trí dẫn đầu. Cô nghiễm nhiên nhận khoản tiền thưởng khổng lồ. Elizabeth rất vui vì cô đã kiếm đủ tiền phẫu thuật. Vừa hay, cả trường tổ chức đi du xuân. Không muốn Amy đi cùng Scott. Tóc vàng trộn thứ gì đó trong quả táo của Amy làm cô ấy bị nổi dị ứng và phải ở nhà. Để chọc tức cô nàng, tóc vàng giả vờ như thể cô và Scott đang rất gần gũi rồi gửi ảnh cho Amy khiến cô vô cùng tức giận. Cô giáo Amy lao ngay đến lớp của Elizabeth hì hục tráo đổi bàn làm việc của hai người, tìm một thợ phá khóa và phát hiện ra bí mật động trời của tóc vàng. Cô tìm thầy hiệu trưởng và giáo sư ra đề để tố cáo sự việc gian lận trong thi cử của Elizabeth. Để cứu vãn tình hình, Elizabeth đã gửi những bức ảnh lả lơi của giáo sư khi ông đang mê ngủ, để ngăn ông thừa nhận vụ việc. Đến lớp, cô giáo lắm chiêu phát hiện bàn làm việc của mình đã bị tráo đổi. Nở một nụ cười danh mãnh. Hay lắm. Cô còn để một ít thuốc cấm ở bên trong. Cô tiết lộ với thầy hiệu trưởng rằng Amy đang tàng trữ chất cấm. Kết cục là Amy bị cho thôi việc, dù đã cố nói với mọi người rằng cái bàn trong phòng không phải của cô. Làm người xấu mãi cũng chán. Cô giáo lắm chiêu cũng bắt đầu nhận ra những rắc rối mà mình đã gây ra. Vì cố nhồi bom để nhồi quả cho bằng được với anh chàng giàu có Scott. Thực tâm, cô không hề yêu anh ta. Cuối phim, thợ mỏ đã hoàn lương chấp nhận lời cầu hôn của anh giáo nghèo Russell. Vì anh mới chính là người mà cô yêu thật sự. Nếu bạn là người thanh lịch hòa nhã, chả mở mồm chửi thề bao giờ, e ngại nói chuyện thẳng thừng về việc nhồi quả, thì tốt nhất bạn đừng có coi phim này. Chửi thề như trâu như chóa, chuyện làm tình, nâng ngực, mông má cứ thế mà tương thẳng vào mặt. Và nếu trong đầu bạn có cái định nghĩa nhân vật chính là người tốt, thì tốt nhất cũng không nên xem, kẻo xem xong lại hẫng rồi bảo phim gì kỳ vậy. Thế nhé. Nếu thương Hà, đừng ngần ngại đăng ký và cho Hà một like để khích lệ tinh thần nhé. Xin cảm ơn các bạn vô cùng. Tạm biệt cả nhà.